My name is Annie. I, as a third-year media production student, choose to do a documentary in Vietnam for my final major project. Here's my story. Late night on the 24th of December 1995, my uncle was called in to bring my mom to the hospital on a motorbike, a pregnant woman on a bike. A few hours later that night, around 8 p.m., I was born, Dang Văn Anh. My dad was absent at the time because he was working in Russia. I was raised by my beautiful mom, Liên, and my two older sisters, Chị Hương and Chị Dang. Growing up, I was a tomboy, and all my friends were boys. I was always the leader of my clan. I have a very vague memory of my school days in Vietnam, but I remember after completing the second grade in elementary school, my parents came to a decision for me and my sister to move to the Czech Republic with my dad, for the better future for both of us. When my mom stays at home with my older sister to look after her as she starts her university. We at the time had no idea what was going on until we arrived in a totally foreign country, a different surrounding, and it slowly started hitting us. In June 2003, after a week of settling down in a new country, we had a Czech nanny that was supposed to look after us and teach us the Czech language while my dad was working. I remember me and my sister being so frustrated that we couldn't understand a thing, and there was no other way for us to communicate except with our body language. It was a hard beginning. We were so scared trying to adapt and getting used to the new culture and the style of living. We were hiding in the corner while the other kids that our nanny was looking after as well were playing outside on the playground. After a few days of no progress, our nanny gave us an ultimatum that we have to try and learn, otherwise she would not look after us anymore. So we cried a lot. My sister and I were trying to lean on each other and decided to give it our best to learn the language. By the end of the summer, we were already speaking fluently. After a few weeks, we created a close bond with our nanny, whom we didn't call nanny anymore but our granny. Our granny also gave us a new identity. She wanted to give me a name that starts with an A because my Vietnamese name also starts with an A. Anna it was, even though everyone calls me by my pet name, Anichka. Come September 2003, 2 months after we have arrived, it was the time for us to go back to school. I repeated the second grade so I can catch up and be right on track as I went to school a year earlier in Vietnam. It was hard going to school 2 months after we started a new life in a new country. I had a breakdown and started crying. I refused to go to the class even after being confronted by many. It took my teacher almost 30 minutes to get me in the class so the introduction can begin. I'm not going to lie, I was bullied until mid-high school, where I gained more confidence, learned how to deal with hatred, evolved more as an individual. After graduating high school, I went to the University of West Bohemia, where I studied foreign languages for business, majoring in English and German. I knew from the start that it wasn't for me, but I still decided to finish the first year, and then I had to make a life-changing decision, not just for me, but for the whole family. I decided to pursue my dream and apply to a university in England for a course that I was actually interested in, which is media. In March, I was offered an unconditional offer to study at the University of South Wales. Skip to November 2018, I decided to do a documentary about my grandparents. For my FMP, I initially planned to do an interview with my granddad about how he grew up when the war was going on and what is his life like now with the PTSD from the war. This idea caught my attention as I remember my grandma telling me stories from her past when I used to sleep with her when I was younger. After 2 months of pre-production and confirming with my granddad, I booked my flights to Vietnam to film this documentary. So here's how it went down. Trước đó, sau 3 ngày đêm vây giáp tấn công xào huyệt của chuyến bác sĩ tham gia vận chuyển, nhiều gia đình ở đây giấu số lượng lớn ma túy trong nhà.
láng hương chủ yếu đồng bào dân tộc Mông sinh sống. Trẻ uống cái uống trước cái uống sau thôi hả? Nó phải lặt à? Phải lặt lá. Chè này ông mua hay là ông lấy mua ra đấy? Mua vậy đó. Ông không xay nữa à? Ông không xay lá nữa à? Đây là phơi. Phơi à? Uống đây là mấy bữa cho hết chứ để lâu lắm nên là phơi. Bà chụp đó quái nhưng mà cái đánh thì đây như chụp cái chi nó xấu vậy quái máy này quái ngon quái đấy. không tao chụp nó chụp nhiều. Ba nói lúc cháu nhỏ nó cháu như thế nào? Lúc cháu trong trẻ con ấy. Nhiều trong vinh nhiều cái tao Thế lúc cháu về ba nhớ lúc mùa hè cháu về không? Không. Mùa hè về quê ấy. Quên gì mà quên hết rồi mấy chục năm quên nói nhớ mấy đứa bay thì ở trong vinh rồi đi quên không có ở với bà mà nhớ cái gì có bà Hương có cô đấy lúc con anh đẹp bà ra ông nói đầy tháng mà tao về thì Mỹ đẻ là đúng là ngày sinh nhật ở nhà quân nhà giáo rồi thì Noel. đúng tối cái ngày Noel Chúa đẻ đó là đẻ Mi đó. Mi là Chúa đó. Nếu mà không có ai ở trong Vĩnh không có ai thì tao vô thôi, tao vô mà tao không đi được với mẹ Mi cho nên đêm là đẻ. Thôi mà xong rồi cháu về quê cơ, lúc mà mấy tuổi về quê nó tao không nhớ rồi nó hãy nhớ mấy chục năm cháu cũng nhớ thì ba phải cháu cũng không nhớ. Ba kỳ lúc mà cháu về thì chẳng hay về nhớ về thì cháu như thế nào nhớ rồi thì bay dư ở đây bay đi xong thực tế nhớ Thì anh thì đi học lớn này đi làm chứ có chi mà ông đi học thời gian lúc mà ông đi học là như thế nào? Đi học trước có trường nhưng mà học thầy giáo tư Thế nào chứ cái thời gian đúng không là cuộc sống kiểu gì? đánh với Mỹ à, trước là đánh với Pháp mà Pháp xong rồi là đánh Mỹ nè, đánh Mỹ lên bên đường nữa. Con người lên quân ở từ cũng làm lên Chỉ chưa nổi sóng là tí thôi. ở nhà rồi chợ đụng muối cũng kho nó hết thôi rồi chiên đó có cái quần phê với lại quần áo phê rồi lấy muối thì chả xong nhưng mà sau đó còn trước thì ông cố ông mất khiến ông có thể cố ác lắm. Cái này để làm chi ông? Cái trắng trắng ấy. Ông đứng ông đồng dưới đi rồi một cái hốc
to rồi này. Nó có 4 cái tay hai người khiêng này, 4 cái tay to như hai cái tay hai đầu nó khiêng lên. Ông đóng ở đây là ông gắt xít cái miệng gì trước mình khiêng mình chạy luôn, mình chạy đi mà đi sau lại dễ. Khiêng mà đi sau là dễ hơn, đi trước là bộ núi nó là đè cả cái nước quẹt chân. Đậu gọi người ta đi trước hết, tại cái cảnh đi sau thì sau cái bộ là đang đỡ, đi trước bộ là cả cái cát ấy là cũng 50 cân muối, cơ cổ cuốn. Nhưng mà tao đây tao nói Chắc chắn không? After multiple attempts trying to do an interview with my grandparents, I realized that there's no way I can get them to talk in front of the camera for longer than a few minutes. I slowly came to my sense and realized that this is not as easy as I thought. I went back to visit my family after 16 years, thinking we would have the same close relationship that I left with when I was 6. To realize that the relationship is no longer existent made me very regretful towards my family members in Vietnam. But it also made me try harder to rebuild the relationships and try to understand different perspectives of individuals, not just my own. With the last hope I had, I went to my aunt and explained her my situation. She agreed to do an interview with me. At first, she was really nervous and uncomfortable, but eventually she opened up to me. Vì sao mẹ lại thấy khó khi mà bộc lộ cảm xúc cho một ai đó, cho cả bất cứ người luôn? Tại vì mình ít khi tiếp xúc với người ngoài, ít khi tiếp xúc với mọi người, cho nên là cái tính nó rất không được tự tin cho lắm. Cho nên là không thể nói được. Đối với cháu bắt gì nói cái cảm xúc của gì ra ấy, mà gì bình thường không nói ấy, là gì như thế nào? Ngại hay là thì ngại, tức là rất ngại, bởi vì là ít, tại vì ít khi được tiếp xúc với những người hỏi mình như nữa. Trong nội tâm á, tức là trong cái nội tâm của mình chỉ muốn giấu kín trong lòng thôi, chứ không ít khi thốt ra. Biết là tình thương, biết là nữ đó rồi, nhưng mà mình không có thể thốt ra được cái câu ví dụ như mẹ rất yêu con, mẹ thương con, mẹ lúc nào mẹ cũng nghĩ về con và luôn luôn khi mà cũng muốn sát cánh bên con á, nhưng mà cũng khó thể nói ra được những cái điều đó. Mẹ muốn có ít lời gửi tới con ơi hãy cố gắng lên, mẹ luôn luôn hy vọng ở con là một người con hiếu thảo, một người con có ích, sau này có ích cho xã hội, một người con chăm ngoan, học giỏi và cố gắng phấn đấu và vươn lên. Mẹ lúc nào cũng yêu con. Mẹ luôn luôn tin ở con hãy cố gắng, yêu con nhiều. Đã chưa?